Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hùng thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật tiết chúng sanh, tinh chuyên diệu pháp vương giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage of the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suche Doye Ola Hodi San Miao San Puto Xie. Namo Tát Đắc Tha Toya Daya Alaha De Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng shen wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good knowing advisors of Amitabha. Chư Phật Bụt Sa Sư Phụ Giang Rần,各位比丘尼, 各位上智士阿弥陀佛. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is today is what day? The 6th. The 6th of the 6th of November 2011. We're in Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra. We are on slide 412. Okay. The Contemplation Sutra we're discussing about why, whether or not we should contemplate. Giờ tiếp tục giảng kinh A Di Đà, nói về cái phần là có nên quán hay là không quán. Oh, what happened? What happened to Roching? She's coming? Oh yeah, that's right. Legs are hurting, huh? Okay. The question here is that one of the three major Pureland Sutras, the Contemplation Sutra or the 16 Contemplation Sutra, stresses contemplation. And how come we are saying that advocating is no need to contemplate? Trong kinh quán, một trong ba cái kinh lớn quan trọng của cái Tịnh Độ Tông đó là kinh Phật thuyết A Di Đà, kinh Vô Lượng Thọ với kinh quán là kinh 12, 16 cái quán đó.
Trong kinh con quán đó, kinh nó giảng về cái phương pháp quán. Thì câu hỏi là tại sao cái kinh đó là chủ trương là mình cần quán, mà ngược lại ở đây trong kinh này mình giảng mình nói là không cần quán vậy khi mình niệm Phật. The answer says it's from the very same sutra. In that sutra, it describes 16 different forms of contemplation. For example, one such contemplation is you contemplate the actual reward body Amitabha as the praise that we sing every day. But the problem of contemplation is that most people would have a hard time succeeding in contemplating properly. Cũng trong cái kinh nó nói như vậy, là khi mà cái pháp môn tịnh độ này có một cái phương pháp đó mà trong cái kinh quán nó giảng á, là mình niệm Phật xong mình quán cái báo thân của A Di Đà Phật, là mắt biết mà to như bốn cái đại hải vậy, bốn cái đại dương vậy. Cái lông mày trắng ở giữa mắt thì nó quấn quanh 5 cái vòng núi Tu Di, nó lớn. Cái báo thân Phật của A Di Đà Phật rất lớn, rất đồ sộ mà rất là trang nghiêm. Thì mình quán như vậy theo cái bài tán của A Di Đà Phật mà mình tụng đó. Nhưng khi mình quán như vậy thì phần lớn đa số những người mà quán như vậy người ta khó mà quán thành lắm. Bảo sân. And then the 13th contemplation, it contemplates that we should contemplate an image, an inferior image that is an 8 feet of a gold body. And even with that smaller image, most people will still have a hard time succeeding this contemplation. Rồi cái quán mà thứ 13 đó thì nói rằng mình có thể quán một cái phương pháp quán là quán một cái liệt tượng của Phật, tức là đại khái là một cái thân bằng vàng có 8 trượng thôi, mà ngay một cái hình tượng nó nhỏ như vậy, nhỏ hơn nhiều cái báo thân thật của Phật đó, thì phần lớn đa số cũng quán không nổi nữa. And that's why the 16th contemplation teaches simply teaches everyone to recite the Buddha's name, meaning no contemplation necessary. And that's most ideal for our Dharma ending age, because in this era, the karmic obstructions of living beings are very, very heavy, and therefore reciting is a much more appropriate Dharma door than the contemplation Dharma door. Vì hai cái phương pháp quán mà nó mới diễn tả tất cả phương pháp trên đó, nó khó khăn quá. Thành ra cái phương pháp mà kinh quán kinh đó, nói cuối cùng là phương pháp thứ 16 đó, thì là phương pháp hoàn toàn không cần quán hết, chỉ nói chỉ cần niệm Phật thôi. Thì cái phương pháp niệm Phật á, là cái mà thịnh hành nhất bây giờ đó, là tất cả mọi người chỉ cần niệm Phật thôi, không quán gì hết đó, chỉ chú tâm vào cái hồng nhánh của Phật thôi. Đó phương pháp như vậy nó lý tưởng cho cái thời mạt pháp này. Vì cái thời buổi này đó, cái nghiệp báo chúng ta nó nặng quá, thành ra những cái pháp quán nó khó mà thành lắm. Chỉ pháp niệm Phật là dễ, tương đối dễ hành nhất, dễ làm nhất. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? 413. In the Contemplation Sutra, in the low grade rebirth chapter, there's an anecdote
Trong cái kinh Quán đó, trong cái chương mà vãng sinh chương đó, thì kể một cái câu chuyện. Thì có một cái người đó không có được thông minh lắm. There's a man who's not very bright. As death comes near, he met with a good know advisor who urged him to recite the Buddha's name. Thì có kể một cái chuyện là có một người đó không có được không có được thông minh lắm. Khi mà chết thì gặp được một cái người thiện tri thức mà khuyên ông ta là nên niệm Phật. Okay. Thì ông ta mới nghe lời chỉ dẫn như vậy mà niệm Phật một cách thành tâm niệm Phật mà không có gián đoạn niệm Phật 10 lần. Thì so he thus with sincerity, utmost sincerity, recited without interruption the Buddha's name 10 times in a row. And each recitation eradicates 800 million eons of birth and death offenses. Thì nhờ biết mà thành tâm mà niệm Phật như vậy, không gián đoạn như vậy, được có 10 lần thôi. Mỗi lần một cái hồng danh Phật là có thể tiêu trừ, diệt trừ 80 ức kiếp, những cái nghiệp nặng của 80 ức kiếp luôn. Thành vì vậy khi mà chết, lúc mà lâm chung thì ông ta thấy được một cái hoa sen bằng vàng, nó lớn như là mặt trời hiện ở trước mặt. Và trong một cái khoảng niệm thôi, ông ta đắc được vãng sanh. And there upon his death, he saw a golden lotus as big as the sun appear in front of him, and in the space of a thought, he obtains rebirth to Amitabha Pureland. Thành vì cái vị phải hiểu rằng lúc mà mình chết cái tâm mình nó tán loạn dễ sợ lắm. Thành ra khi mà được cái lời được chỉ dẫn của người thiện tri thức dạy mình chỉ làm một chuyện thôi. Cái lời dạy nó rất rõ ràng. So what happened is that when we upon the verge of death, our mind is very scattered. We are very frightened. Okay, and therefore, if we are able to meet with a genuine good know advisor, whose instructions are very precise, very simplistic, like just recite the Buddha's name 10 times, nothing simpler than that. And because of the simple instruction and the assistance from the good know advisor, this is when you are able to become single-minded and concentrate on the recitation, just 10 times. Thành quý vị phải hiểu như vậy, cái pháp này nó tuyệt vời cho đó. Khi mà cái tâm thần chúng ta nó tán loạn như sợ, khi mà mình bị dày vò, tinh thần nó bị dày vò, thì gặp được người thiền trí thức, người chân chính thiền trí thức, người ta có cái sức, người ta giúp mình được, có trí huệ giúp mình được. Ta nói cái lời dạy ta rất giản dị, niệm Phật đi con, niệm Phật thôi. Thì mình chỉ niệm Phật như vậy, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, niệm được mỗi lần niệm như vậy, vì cái thành tâm đó mình có thể xóa được rất nhiều cái nghiệp cũ mà nó có thể chướng lại cái việc vãng sanh chúng ta. Thành mỗi mà lúc mà được chú tâm như vậy, thì nhờ cái công phu chú tâm niệm Phật như vậy, thì những cái nghiệp chướng nó cản trở việc vãng sanh chúng ta nó bị xóa đi. Thành ra như vậy mới có cái cơ hội mới đắc được vãng sanh. Ok, cái pháp môn nó tuyệt vời cho đó.
Nó rất là giản dị. Mình chỉ làm một chuyện thôi. Mình chỉ cần chú tâm làm một chuyện thôi, mình sẽ làm được. What happens at that time? If you're able to become single-minded and concentrate on the recitation alone, only doing one thing right there, your chances of being able to recite the Buddha's name with a good no advisor's help is pretty good. 所以说，当你临走的时候，如果你能够很诚心、一心不乱的念佛的话，然后有善知识帮你的忙的话，那你完成的机会是非常大的。Let me point out to you, it sounds pretty easy. Tôi xin cân nhắc lại quý vị. Nghe cái chuyện ở trong nó vẻ dễ dàng lắm. Actually, it's extremely difficult. 所以听起来很简单，但事实上是非常困难的。Why is it difficult? Tại sao nó khó như vậy? 为什么呢？ Tại sao nó khó? Why is it so difficult? Ưu Trinh, 为什么？Tại vì cái niệm Phật tam muội nó rất là khó mà nhập. Because it's very difficult to enter the Buddha recitation of samadhi. That is correct. Cái đó đúng. Cái niệm Phật mình niệm được 10 hồng danh của Phật mà không gián đoạn đó, mà không với nhất tâm bất loạn, nó cực kỳ khó. What's another reason? Then why can this man here succeed in reciting though? Vậy tại sao cái ông này ông được thành công? Mặc dù because this man is not very bright, he's not very, doesn't seem to have a lot of blessings. Cái ông này có vẻ là không được thông minh lắm, mà cũng không có vẻ được có nhiều phước báo lắm. Tại sao bỗng nhiên niệm được mà được vãng sanh một cách kỳ lạ như trong đó mình biết bao nhiêu người đã từng niệm Phật, đã từng tới chùa niệm Phật. Remember, contrast with a man here, stupid man, a man not very bright. And he never recited the Buddha's name before, doesn't even cultivate. We cultivate. People come to the temple, at least on Sundays, and they occasionally recite the Buddha's name more often than this guy does. How come those people fail to obtain rebirth, whereas this man was able to obtain rebirth? Tại sao biết bao nhiêu người đã từng tới chùa niệm Phật, đã từng tới chùa tu hành, okay? Nhiều người tới chùa cứ mỗi Chủ nhật tới chùa niệm Phật, rồi lúc mà chết vẫn được vãng sanh. Còn cái ông này không thông minh mà còn không tu hành mà bỗng nhiên niệm Phật được mà đắc được vãng sanh. Sao có thể có chuyện ly kỳ như vậy được? Yes. Hai lý do. Khi mình chết á, tâm nó về chú tâm hơn. True. Number one, when upon death time, it's much easier for you to concentrate at times. Okay. Thường nhiều khi mà gần chết á, cái tâm mình có dễ xả hơn, thành mình có thể chú tâm dễ, nó mãnh liệt hơn. Cái đó đúng. And the second reason, he's got help. Cái lý do thứ nhì là được giúp đỡ. What kind of help are we talking about? What kind of help? Saying what? He's got a good knowing advisor telling him to what to do. At that time, you're going to be so desperate, you look for any kind of help you can get. And the guy's there, he says, do this, and he's going to do it. Ông nói là thầy mới nói đó, thầy nói là có người thiện tri thức người ta đã biểu mình niệm Phật. Lúc này ông quá tuyệt vọng, ông chỉ biết nghe lời, ông không thể làm chuyện gì khác, còn tốt hơn hết. Robert, you buy that? Why, you disagree with everything Tex says? Now he's smiling about it. Tex said, he used to give a dirty look in your direction. Now Tex is just, he rolls with the ball, rolls with the punches. Yes. You know why? Would you like to know why? Why she disagrees with me?
No, why are you so softer and so much more not as easily offended? Do you know? Quý vị cũng để ý đó, cái ông này lúc trước á, mấy năm này lúc nào lúc mà mình nói ngược là ông nó sốc, ông khó chịu, ông chửi, rồi ông nhăn mặt, rồi ông khen, rồi ông phiền não. Còn dạo này chọc ông kha. You know, before text when you make fun of him, he makes a face, he grimaces, and then he gets offended, he gets afflicted. Now whatever you do, he says, have you noticed that? You don't even notice that on yourself, do you? Ngồi suy nghĩ, tôi nói ông có để ý ông có như vậy không? Ông ngồi suy nghĩ, tại ra tôi như vậy hả? Sao lạ vậy hả? Có mình ông thầy biết, không ai biết hết. Only the master knows, no one else knows, including text. Có mình ông thầy biết, không ai biết hết đó. Ngay ông này ông cũng không biết cá nhân ông như vậy nữa. You changed. A lot? Huh? Enough of this, right? Enough. That's enough. Yeah, it's just stop it. He can take so much. He has reached fifth samadhi already. He's stuck on the fourth for like a year and a half. Yeah. He's stuck fourth. It's nothing. You will not budge. Ông này ông kẹt ở tứ thiền đó, cả 5 rưỡi rồi. Mới cách đây khoảng như 2 tháng ông mới vượt qua được tới ngũ định. Thành cái định nó quan trọng cho đó, cái định nó đổi tính tình mình, nó mở trí huệ ra, mình có thể xả được. What happens is that when you increase your samadhi power, you are able to let go. You're not as easily afflicted as before. Mình cái định đó nó cho mình xả, mình bớt bị phiền não. Cái đó quan trọng lắm. Quý vị hiểu đó, cái tu nó quan trọng lắm. Thành cái bên tu bên phía mình á, cái chùa mình á, là mình chú trọng, chủ trương là giúp quý vị phát triển cái định lực. Tại vì cái định lực nó giúp quý vị diệt trừ cái phiền não. So that's why in our temple we emphasize helping people develop samadhi power, because it reduces your affliction. You can talk all you want, unless your samadhi power increases. Ain't gonna do anything. Thành quý vị biết không? Nói là nói thôi, mình hiểu là hiểu thôi, chứ còn nó phải đắc được cái định lực á, phải tăng trưởng cái định lực á, mình mới đổi được, mình mới giải thoát được. You cannot escape, you cannot obtain liberation unless your samadhi power increases. 所以他是说那个他说大家有注意到他有变得比较不会那么容易有烦恼，不会那么容易，就是说你开他玩笑的话，他比较亲近一点，就是因为他已经从第4到第5了，到第5。所以说你的He's stuck for a year and a half. No matter what, for a year and a half, no matter what, when you touch him, he gets afflicted. He gives dirty looks and he snaps back at you. Cả 5 rưỡi rồi là đụng một cái là ông phiền não, rồi ông cắn, rồi ông kên, rồi ông bực dọc. Bây giờ lại phè. Cười, giờ cười, nhưng cũng cười khói đó. Now he's happier. Okay, here's the thing. The text is not quite right. Cái ông này ông nói hồi nãy ông nói không hoàn toàn đúng. Ông nói là tại ông nhờ ông thầy ông chỉ đường. Thiệt ra không phải như vậy đâu. To say that the good advisor shows him the way is not the entire story.
This is not spoken. Các quý vị không biết đó. 所以他说讲回刚刚那个故事，就是他说因为有善加上他有善知识的帮忙，那他就说那不是全部的这个事实。I will tell you, now I will give you an anecdote. Tôi kể một cái chuyện này nè. Mình kể nói xấu với nhau sau lưng của người khác thôi nghe chưa? Đừng nói lại. Sư cô Hằng Lượng cô không thích nghe chuyện này đâu. Okay? And this story here is only remains here between these walls. It's not to be repeated somewhere else because Hằng Liang is not going to like what she's going to hear. Right. Translate. Don't edit. 这个故事就是说，是不要留在这里，因为衡量法师他不会喜欢听到。Sư cô Hằng Lượng lúc mà trước khi mà xuất gia đó, tu với mấy thầy thì cũng có tới tu với thầy Tiên Hóa, tu hết hòa thượng tới hòa thượng khác, xong cuối cùng lọt tới là ngài Tiên Hóa. Tu luyện với ngài Tiên Hóa. So Hằng Liang, when she was still a lay person, she was cultivating under a lot of people. Nì lại là hào. Chú hào là hào. Làm việc nãy giờ đó, rửa chén nãy giờ xong rồi đó. Hạnh hào á. Bà dễ thương lắm. Không hiểu một tiếng gì hết á, mà cứ ngồi thích tới ngồi nghe, không hiểu gì hết á, cứ ngồi thôi. Ngồi lấy hơi thôi. Làm việc. Không cho ai làm, dành làm hết là tội lắm. Tôi nói bà nó là ngày hôm qua là bà sợ bà tội nghiệp lắm, bà sợ là bà sợ cái lợi dụng lòng tốt của mình đó, mà bà cũng nghèo khó, thành ra bà thích tới chùa thôi, chứ bà không làm được gì hết á. Thì ngày hôm qua bà tới cũng tham dự cái pháp hội, xong bà đi về, trưa bà không dám ở lại ăn. Ngày sáng này vào sớm thì bà nói sáng này cơ biết tôi tới sớm đây, sớm 1 tiếng đồng hồ, tại nó mới đổi giờ, tối hôm qua đổi giờ. Tôi tới đây sớm mà không ai có ở chùa này hết á. Bà ngồi bà cười kha. Cái sau này tôi mới thấy, tôi mới tội, tôi mới nói thôi bà chỉ khó trưa này đừng có về nữa, đang mưa, trời đang mưa. Mà về như vậy cái đường trời đường nó hơi trơn một tí, sợ bà té tội, thôi bà ở lại ăn trưa đi, đừng có về nhà nữa. Bà mừng nó được, cảm ơn thầy đã lo cho tôi. Trưa nay ăn xong là đi làm việc, hì hục đi làm việc. This is a sweet lady. She does not understand a single word I say. I don't understand a single word she says. Okay, so yesterday she came for the assembly, and then she went home. She didn't dare stay here for lunch. She doesn't feel, she doesn't want to take advantage of us. And so today she came. I came in the morning. I saw her and I said, "Hey, there you are." She said, "Yeah, I came here early and no one was here yet." I said, "Because today there's an hour. The hour is flipped back." So she came early. and this lady is so sweet. She doesn't understand anything we say, but she likes to listen, sit there and just listen and, recite the Buddha's name and go like this, and she doesn't know what's going on. So I said, I'm glad you came today. Make sure today is raining. It's raining early in the morning. I said, it's rainy and it's wet outside, it's slippery outside. Please don't go back home. I don't want you to trip and fall and hurt yourself. Please stay and have lunch with us. I said, yeah, thank you for paying attention to me. So today after lunch, she kicked everyone out so that she can do all the dishes by herself. She's fourth dhyana, mind you. She came here third. She's fourth after 3 months. Cái bà này lúc mà tới đây á, gia đình mới dọn tới đây á, cách đây 1 năm á, thì bà là tam thiền, không biết đọc, không có biết gì hết á, mà đã tam thiền rồi, chính niệm Phật cả ngày rồi. Tam thiền. This is what she does all day, third dhyana, by herself. Không ai dạy mấy gì hết, chỉ niệm Phật thôi. Tới đây, and then after 2 or 3 months, she reached fourth dhyana. No one ever taught her anything. Mà tới đây sau 2-3 tháng, đắc được tứ thiền.
không ai dạy cái gì hết đó. Dễ sợ như vậy đó. Tại sao như vậy? Thành tâm thôi. Chỉ tin tưởng là cái chỗ này, cái chỗ mà tôi tới này, tôi ai làm gì tôi làm nấy thôi. This is typical what the Great Assembly Dharma. You go there, you sincerely, you participate, and you expect nothing. You do everything what everyone else is doing. It's called sincerity. Chỉ thành tâm thôi, chỉ làm theo thôi. Nó giản dị như vậy đó. Okay? And that's what happens. You have faith. You sincerely follow along. That's all you do. Okay? Anyway, going back to the story, kể lại câu chuyện là lúc đó cô Lượng là cô còn tại gia, mà cô không có cô đi học đi tu mấy chỗ khắp chỗ hết, vừa bên Nguyên Thủy, bên Đại Thủy, Tiểu Thủy. She was cultivating all the Hershang, and she was practicing all various dharmas, the Hinayana Dharma, the meditation Dharma, recitation Dharma, and Mahayana Dharmas and everything. And she even ended up with Master Shenhua's way places as well. Tệ. 所以他和量法师那时候，在他还没有出家以前，就是他到处修行，他在很多地方都修行，然后甚至去有在跟宣化上人修行了一段时间。And her mother, my grandmother, was living with her in Foster City. Ở đó là bà ngoại của tôi đó, ở chung với sư cô Hằng Lượng, là ở nơi chỗ cái thành phố Foster City đó, ở trên Bắc Cali, Northern California. It's about half an hour from San Francisco. Yeah, Foster City is a half an hour from San Francisco. It's by the ocean. It's by the bay. Trong cái vùng đó, vùng biển đó. And my grandmother is reciting the Buddha's name all day. Rồi bà ngoại tôi chỉ niệm Phật cả ngày thôi, không làm gì hết đó. And one day she fell very sick and she was sent to the hospital. Rồi một ngày kia bà ngoại bị bệnh rất là nặng, đem bà nằm bệnh viện. And she couldn't breathe. Thở không được. And apparently something is clogged up, and the doctors didn't know what to do. Lúc đó là bà cũng lớn tuổi rồi, 80 mấy tuổi rồi, thì thở không được, như cái gì phổi nó bị gì đó. Bác sĩ không biết làm sao hết, thành bác sĩ bỏ tay, nói là bà sắp chết tới nơi. So the doctor gave up on her. She says, "This is it. Say your goodbyes." She's leaving. And so everyone is panicking. Ai cũng loạn lên hết. Thì lúc đó Hận Liang, ví dụ Hận Liang told me, lúc đó cô nên là sau này cô đừng kể lại chuyện tôi, tại tôi không có mặt ở đó. Cô mới nói lúc đó cô mới còn một chuyện tôi mới nói là nhắc bà ngoại bắt mẹ mình là niệm Phật đi, niệm Phật mà lo vãng sanh đi. So she told her mother, he said, recite the Buddha's name, so that you can obtain rebirth. Okay, text. What do you think happened? Gì hỏi ông người Mỹ, chuyện gì xảy ra? What happened? What do you think happens? Ông đang nói bà cụ đó, bà niệm Phật được. What do you think?
It changed her mind. She didn't do it. Ông đổi ý rồi, đổi ý kiến, nói bây giờ bà cụ bà niệm Phật cũng được. Could not recite a single Buddha's name. Lúc đó sợ chết. Đây là cả ngày niệm Phật thôi. Mà lúc mà sắp chết tới nơi rồi, biết mình sắp chết tới nơi, sợ chết đến độ có người bên cạnh nhắc mình nên niệm Phật không có được. Mở miệng ra niệm một cái A Di Đà Phật mở cũng không nổi nữa. 4 chữ thôi, niệm không có nổi. Nó dễ sợ như vậy đó. This is what happened. She wasn't able to. Remember, this is she's facing death. She's dying. And the only thing left to do is nothing left but say Amitabha, Amitabha. That's all you have to do. 4 words. She could not even say it because she was so frightened. Sợ quá đi, sợ chết quá đi. Đây là cái tuổi già đây, sắp chết tới nơi mà còn sợ chết như vậy. Remember, this is a very old woman. Okay? And she was frightened, so frightened of death, just could not recite the Buddha's name. Couldn't even recite. Just 4 words. Could not open her mouth. Mở miệng niệm nổi nữa. Could not even do 4 syllables. She was frozen in terror. Đó là cứng đờ, người cứng đờ này. Niệm Phật cũng được. This is what happens to a lot of people. Cái này xảy ra cho rất nhiều người. Cái chết nó dễ, nó kinh hùng lắm, kinh hoàng lắm. Death is the most frightening experience you will ever face. Because it's so final, there's no way to get back. Tại sao? Mình không thể nào trở lại, mình đi một chiều thôi, không mà trở lại được. Thành nó ai cũng gặp cái cảnh giới này rất là sợ, rất là kinh hoàng. Okay? So why can this stupid guy recite the Buddha's name? Tại sao cái ông mà trong câu chuyện này, tại sao cái ông mà không được sáng suốt, không được sáng trí lắm, niệm Phật được, một cái bà cụ mà được niệm Phật suốt ngày đó, cả ngày chỉ niệm Phật thôi đó, mà lúc chết niệm Phật cũng được. Tại sao lúc đó cái bà cụ làm được mà ông này không làm được? Why is that an old woman recite Buddha's name all day, goes to temples every weekend, can't recite, and this man here can recite? Có được nhiều phước trước lắm. Routine way sao mà? Very good. Cái trình độ của người thiền tri thức. Cái việc cái thử với qua, bây giờ cái việc cái khuyên người ta niệm Phật, có thử người ta có được vãng sanh là không? I'm telling you, you tell people you know when they're dying and tell them to recite the Buddha's name and see they can see a lotus as big as the sun. Like this guy. Cái việc thử với qua. Lần sau mà gặp người nào quen, người thân của mình mà sắp chết tới nơi rồi, đang chết tới nơi, tôi khuyên từ niệm Phật người ta thấy được cái quả sen to như cái mặt trời là không? Cái trình độ của người thiền tri thức nó có ảnh hưởng rất là lớn. Sự thật với người thiền biết á, cái người thiền tri thức mà khuyên ông này mà thành công được, tại người thiền tri thức này trợ lực cho ông kia, ông niệm mới được. What happened is in this story here, in this doll man here, he was able to recite 10 times, 10 full times, and obtain rebirth. That's because of the help from the good know advisor. It's not spoken. Đây những cái chuyện mà kể ra không ai biết sự thật ở sau của cái câu chuyện này là thiệt ra cái người thiền tri thức giúp cho ông niệm Phật.
Chứ ông mình không niệm gì nổi. Battery ran out again, and you forgot to bring the battery, of course. Okay, very good. That's true. Quý vị không để ý đó, mấy cái chuyện này, cái tưởng nó dễ dàng như vậy. This is what no one ever explains to you. Everyone says, oh, why worry about it? Just wait until we die and we recite the Buddha's name. But on your own, or even if someone reminds you, it still is not that easy. You don't realize all these stories, what is not spoken is that they met with a very, very good known advisor who is able to help them. Cái mà những câu chuyện này quý vị nghe mấy cái như trong những câu chuyện mà vãng sanh đó, cứ kêu muốn nghe tao nói là mình lúc mình chết nè, ta niệm Phật 10 lần cái vẫn được vãng sanh, rồi được hương nó thơm phòng đầy phòng, rồi nghe nhạc tới rồi nọ. Người ta không biết rằng á, người ta không biết rằng á, niệm một mình niệm không nổi đâu, mà có người thiền tri thức dạy cũng không nổi đâu. Thiệt ra không ai biết rằng những câu chuyện đó thường á, là có những người thiền tri thức họ trợ lực cho mình niệm mới được. Ok, không có dễ đâu. This is extremely difficult. Thành nhắc cho quý vị biết á, những người mà cứ tưởng tượng cứ nói là không sao đâu, mình cứ như đó. Đợi lúc chết mình niệm Phật đâu có gì khó khăn đâu. Tại biết bao nhiêu người được như vậy rồi. Rồi kể biết bao nhiêu chuyện như vậy. Họ không hiểu rằng cái sự thật là họ được trợ lực. And this is part of the other's help. That's rarely explained in all these stories. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. What actually happens is, does the canoeing advisor sort of lend his samadhi to the person that's dying somehow, give him the energy? I don't know text. I'm no good no advisors. How would I know? Why do you ask me a question like that? Well, because I want to know the answer. Ông này ông hỏi làm sao ông thiền tri thức làm gì? Ông làm cái gì? Ông dùng cái định lực của ông, hay là ông cho mượn, hay là ông làm gì? Ông gì đó? Ông uống lưỡi người kia, ông làm cái gì hay vậy? Ông hỏi sao ông hỏi tôi những cái câu hỏi mà khó? Sao tôi đâu phải người thiền tri thức mà hỏi tôi những chuyện vô duyên lãng xẹt vậy? Nói tôi không biết. This is a nonsense question. It's designed to embarrass me, to show that I don't know what I'm talking about. I do. In many ways, it's a good no advisor, mean that he does things for you because he knows, and he means well for you. Okay? So, because of that, it's rarely, I'm telling you this because I want to demystify the fact that it's so, people keep on talking, saying that it's so easy. Just wait, many people did it already. It's no big deal. You might meet someone who will tell you to recite Buddha's name. You meet Hận Liang who will tell you to recite Buddha's name. Good luck. Even today's Hận Liang, okay? I wish you luck. Thành ra tôi nói cái gì nghe, cái chuyện bên pháp môn tịnh độ mình rất nhiều người nhắc nhau, nó đồn nhau, không sao đâu, mình cứ đợi lúc mà chết mình niệm Phật có 10 lần đó gì khó khăn đâu. Biết bao nhiêu người như vậy, sẽ có người tới nhắc mình niệm Phật. Tôi nói cái gì nghe nè, ngày hôm nay nè, tôi hơi xúc phạm cô Hằng Lượng một tí. Ngày nay đó mà sư cô Hằng Lượng tới nhắc cái vị niệm Phật á, quý vị tôi coi thử bao nhiêu người sẽ được vãng sanh. Đâu có dễ như vậy. Cô Hằng Lượng đã nhắc bao nhiêu niệm Phật rồi, không phải tôi nó ngoa đâu. Đã đi chuyên môn đi nhắc người ta niệm Phật. Cô này cũng về đi nhắc người ta niệm Phật nè. Sư bà Như Hương cũng đi nhắc người ta niệm Phật nè. Có ai vãng sanh đâu, tôi chưa thấy nữa. Tức là cô bằng cớ đàng hoàng như vậy, tôi nó ngoa đâu, nó tầm bậy đâu. Nó khéo lắm nhiều.
And I apologize for offending some of you because, I speak... Oh boy. Okay, no translation. I stop. Nói xấu không được, thấy chưa? Can I just keep on... let me keep on trying, see what happens. Because I watched them already. I watched Hấn Liang, I watched Hiền Nhã, I watched Như Hương advise people to recite the Buddha's name. No, God, rebirth, yeah? Are you kidding me? It's not that easy. Khó lắm. Thành ra, cái người thiền tri thức là cái người mà biết. Cái người có cái cách làm người ta. Và đâu phải để quý vị biết. Cái biết đó là cái biết của người thiền tri thức, chúng ta biết của mình. In the good knowing, the knowing part, the true, sang true sư true, sang sư none of the true thì is that knowledge is the good knowing advisor's knowledge, not ours. You can't explain it. Each good knowing advisor has his or own way of doing things. Mỗi cái người thiền tri thức có cái cách làm của họ. Làm sao tôi biết? How would I know? Okay? 就是说这个问题呢是很难回答的。那最主要就是说，他讲这个部分要提醒大家说，不是看似像这个故事这么简单的。Okay, the knowing is what the good knowing advisor does. It's not. 因为你的善知识有帮你的嘛，那善知识如何做呢？就是因为善知识他的所知道的是自己才知道。对。Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. So this person recite Buddha's name the entire life, her entire life, and she dies unexpectedly. Okay, would she be able to attain rebirth? 所以他的问题是说，如果这个人一生都念佛，但是他突然死亡的话，那他会不会往生呢？ Jasmine, what do you think? Is it possible? Huh? People are going to ask you this. Is it possible? My mother recites the Buddha's name all her entire life, and she dies unexpectedly. Let's say in her sleep. Can she obtain rebirth? You sound like your lawyer boss. It depends. Tôi hỏi cái chuyện như vậy thì cô kia cô trả lời nó là tùy. Tôi nói cô trả lời giống như mấy người luật sư vậy. What do you think? Yeah, có thể được. Yes. You are in the same camp now? Okay. Bà đồng ý không kìa? Don't get afflicted now. Don't feel good about it. That's an affliction too. If they're sincere, nếu mình thành tâm có thể được. Cô Hiền Nhã được không? Hiền Nhã says no. She's very, very positive about that. Cô nhất quyết là không được. Okay? Ru Ching,怎么样? So she says, Ru Ching says, it depends, just like Jasmine, but she gives more details. Cô Nhập Thanh thì nói là
là tùy trường hợp, có phước báo, có nhân duyên, có cái hoàn trường hợp, nó mỗi trường hợp nó mỗi khác. Someone is snoring. Có người đang ngáy. It doesn't make me feel good. Mình đang giảng pháp ngon lành, nhưng mà có người đang ngáy một cách ngon lành. Ok. Không có nhất thiết đâu. Không nhất thiết đâu. Niệm Phật á, là mình trồng cái nhân để mình vãng sanh, đều không chắc chắn mình sẽ vãng sanh được đâu. Thành cái quan trọng á, là nếu như mình đủ phước á, thì mình có thể vãng sanh được, còn nếu không đủ phước sẽ không vãng sanh được đâu. Phần lớn không có đủ phước đâu, phần lớn không được, tại nó khó quá, nó cực kỳ khó. Tại cứ tưởng tượng chứ qua từ đây mà bay qua đến Tây Phương Cực Lạc nó xa đến chừng nào, nó xa không thể tưởng được, đâu ai có đủ sức mà đi đó được đâu. Thành ra sự thật là phần lớn những người niệm Phật á, đều không đủ phước báo để mà vãng sanh hết. Thành ra như cô Hiền Nhã nói này đó, chắc không được đâu, phần lớn sẽ không được đâu. Okay. So I'm saying that the Western Bliss Pure Land is so far away from here that is not easy to get there. So in most cases, people will not make it. They could be reciting the Buddha's name all their lives and they will not be able to make it. Có những người ta niệm Phật cả đời nữa, người ta vãng sanh cũng không được đâu. Okay. There, in particular, there are many monks who recite the Buddha's name. They believe in reciting the Buddha's name because that's the only thing they know. Có những người thầy đó, vì thầy, người xuất gia đó, niệm Phật suốt đời đó, tại vì cái đó là cái pháp môn mà họ biết thôi, họ không biết tu gì khác. They only recite Buddha's name. They don't make it. Phần lớn đều không được luôn. Okay. 所以说，法师说，这个西方极乐世界是非常非常远的地方，所以光是念佛呢，不是那么容易就可以去到那边的。Tại sao không được vãng sanh? Why can they not obtain rebirth? 为什么没有办法？ Cô Hiền Nhã, tại sao không được? Lý do quan trọng nhất tại sao không được? So Venerable Hiền Nhã says the reason she's so categorical, I don't know how to say it, why she was so adamant about saying that she cannot obtain rebirth is because it reminds her of her teacher's case, where her teacher is a virtuous nun who practiced reciting Buddha's name her entire life and did a lot of good, trained a lot of people, a lot of nuns, very well known in Vietnam. And she dies unexpectedly as well, and she could not obtain rebirth. 所以，贤良老师就讲说，因为他那个他的教授是就是一辈子都是很有德恨，然后念佛，然后训练了很多比丘尼，但是也是突然死亡，但是最后就没有往生。So what she's saying is that the manner of death, cái cách chết đó, nó cho quý vị thấy sao? Chứ cô Hiền Nhã nói cách chết đó là cái chết mà đột ngột như vậy là chuyện không có tốt, cái hiện tượng không có tốt. Okay. So what she says here is very important. Venerable Hiền Nhã has a very good point. She says the manner of death, the unexpected death like that, is not a good manifestation. 所以他说，
如果是意外死亡的话，突然死亡的话，其实是一个不好的现象。So did you get? You missed this part text. That is the question. The Hiền Nhã, Venerable Hiền Nhã says that she does not believe that you could obtain rebirth if you die unexpectedly like that because of her teacher's case. It's very similar kind of thing. Her teacher has recited the Buddha's name her entire life and helped a lot of people. Very virtuous person, and her teacher died unexpectedly too, and that's not a good manifestation. Okay, and this is a very good question. Câu hỏi rất là hay. Tại nó dẫn chứng cho một cái hiện tượng như vậy này. What is the manifestation of sudden death? Cái chết nó đột ngột nghĩa là sao? What does it mean of the unexpected death? What does it tell you? Bất đắc kỳ tử nghĩa là sao? Cho quý vị thấy sao? You sure? Yes. What does it tell you? Người thân nó hết hạn rồi. Need toàn不是变异生断生 a share section. That's, huh? She's attached to the body. This is very important. Please pay attention to this. Especially you have old people that you know, or people in a family you know that experience an unexpected death. Okay? Cái chuyện này quan trọng lắm. Tại vì quý vị có những người trong gia đình, người thân trong gia đình, người họ hàng, người quen thuộc đó, mà người ta chết một cách bất ngờ như vậy là cái chuyện không có tốt. Tại sao nó không tốt? Why is it not a good thing that they die unexpectedly like that? Cái nghiệp is a retribution. Chết mà không sửa soạn là cái nghiệp nó đè mình chạy không kịp, mình chạy không nổi. You are being overwhelmed. Thank you. You're being overwhelmed by your karmic retributions. That's why you die before you're ready to die. Chết mà không sửa soạn kịp là mình đang bị nghiệp nó hành, mình chọi nghiệp không nổi. Okay? Your karmic retribution has overwhelmed you. 意思就是说，你的业报是非常的大，很难承担的，所以你才会死。What does it mean? Nghĩa là sao? 在你准备好之前死。Sống đã cái thân này thôi đó đã chịu không nổi, làm sao mà vãng sanh được nữa? Cái phước báo mà sống nó ít hơn, nó còn ít hơn cái phước báo mà vãng sanh kia nhiều, đúng không? Think about this, please think about this, folks. Let's think about logically. Okay, the blessings for you to continue your life, to sustain your life, has got to be a lot less than the blessings for you to be born in the Western Spirit. Agree? 所以逻辑上来讲，说你的福报让你可以持续活下去的福报，应该是比你会往生的福报少。Cái phước mình sống thêm nửa ngày nữa, một ngày nữa để một sửa soạn chết đó. Mình từ biệt gia đình mình nói nên chôn ta nghĩa địa là đừng có mời ông thầy kia không tốt đâu, tôi thích cái sư cô kia hơn nè. Mình sửa soạn hậu sự mình, đúng không? Cái phước báo để mình đủ để mà lo chuyện đó, sống một ngày, 2 ngày nữa thôi để lo chuyện đó được, không đủ để làm như vậy nữa. Ok, làm sao mà đủ phước mà bay qua bên cái Tây Phương Cực Lạc được? Nó rõ ràng như vậy đó, mà không ai để ý cái chuyện này hết. It's so clear, isn't it? All you have to do is survive another half a day to a day to tell your mother, to tell your husband and say, honey, please do not invite that monk there. I do not like his guts. I prefer the other nun, the other temple. She's nicer to me. Okay?
and make sure you put on my best clothes, okay? Don't give it to the goodwill people, okay? So you only need to have enough blessings to live another day and half a day to prepare for it. You don't even have that. How can you have the blessings to be reborn to Western Bliss Pureland? Be reasonable. Đâu có dễ vậy. 所以法师说，你连这个多活半天、一天的时间都没有，可以准备好，可以交代一些事情，那你怎么会有足够的福报去往生呢？ Tôi đồng ý không? Nó rõ ràng như vậy. Một dạng như giáo thọ sư cô đó, biết bao nhiêu chuyện phải lo đúng không? Có thể chết một cách bất đắc kỳ tử vậy được. Mình phải lo biết bao nhiêu chuyện cái chùa, rồi còn cái chương trình đang làm việc, rồi đang huấn luyện đệ tử, có lo hậu sự cho tương lai của cái Phật giáo nữa. Đâu có chết một cách mà đâu có thể bỏ đi một cách mà dửng dưng như được. Mà không đủ mà lo nổi nữa. Nó khó như vậy đó. Ok? Ok? Yes. Okay, then she has a follow-up question. What if this person who dies unexpectedly receives help from the people who decide on her behalf? Can she obtain rebirth? 所以，如果这个突然死亡的人呢，他如果得到别人帮他念佛的帮助呢，他可不可以往生呢？ Roberta, she nods her head. Yes. You help your husband? Who helps your husband? Oh, okay. Text helps your husband. Bà này mà nói được chứ, tại vì có người giúp, dạng như chồng bà có người giúp thì được. Nói ai giúp bà vậy? Ai giúp chồng bà vậy? Nó tôi đâu biết nữa. Let me go back. Let me explain to you. Để tôi giảng nghĩa cho quý vị nghe. Tôi cảm ơn đã hỏi những câu hỏi như vậy để cho nêu ra có những cái chuyện uẩn khúc mà tôi không thể nào nói cho rõ, trừ khi quý vị hỏi tôi mới dám giảng nghĩa ra cho quý vị nghe thôi. I'm very grateful for these types of questions because unless you ask the questions, I have no way explaining it to you. Okay. The manual of death should be telling you, or should be a gauge of the kind of obstructions this person is having. Phải nhìn những cách chết người ta đó để quý vị thấy là cái nghiệp chướng ta nó nặng hay là nhẹ. Okay? For example, in Roberta's late husband, he knew it was coming, so he was prepared, right? He had months or maybe almost a year, at least 6 months, 5-6 months, right, to prepare for it. Như ông chồng quá cố của cái bà đệ tử tôi đó, thì đã biết trước rồi, thành ra sửa soạn cả 5-6 tháng luôn, từ giả rồi khuyên con cái này nọ rồi bỏ thì giờ với con cái để không còn luyến tiếc gì nữa hết. So it was plenty of time to say goodbye and prepare the family for that, right? Thành vì có sự soạn như vậy, thành cái sự luyến tiếc nó rất là ít. Okay? Chứ nhiều khi quý vị biết những người khi mà mình chết á, mình ngồi phần lớn người nó tự trách mình tại sao không sao mà mình biết trước thì mình tới mình bỏ nhiều thời giờ với mẹ mình trước khi bả đi để bây giờ mình khỏi luyến tiếc. Có nhiều chuyện mình cần nói, mình nói không kịp. Cái đó là cái nghiệp chướng đó. Okay? So the good preparation is an indicator that the karmic obstructions are lighter. 所以说，像有位仪式的丈夫就是一个例子，就是他已经知道他要走了，所以你怎么样死亡呢？就是一个可以告诉你说你遇到是什么样的障碍。
The most important factor why you cannot obtain rebirth through the Western bliss Pureland is cái lý do mà trọng đại mà quý vị không có thể đắc được vãng sanh cho Tây phương cực lạc khi mà chết là sư cô Hiền Nhã là cái gì? Cô Jasmine là cái gì? Họ sẽ hỏi cô những cái chuyện đó. Quý vị sẽ có những người tới hỏi chưa hỏi cái khó khăn là tại sao nó khó khăn, thì mình phải biết cho người ta dọn nghĩa biết đó. Cái mà khó khăn nhất mà khiến cho quý vị không được vãng sanh là cái gì? What's the biggest reason why you cannot obtain rebirth? Everyone knows rebirth is a very good thing, and yet most people cannot obtain rebirth. Why not? Tất cả mọi người, phần lớn mọi người đều biết rằng vãng sanh chuyện cực kỳ tốt. Tại sao phần lớn đều không được vãng sanh? Lan, why? She says love. I don't know. She seems to have a love problem. Cái cô này có vẻ ái với nó hơi nặng. So you love the family, love the husband. Did she say husband or children? Yeah, she said she loved husband. Love family, not husband. Everyone is giggling. Funny. Everyone is giggling. Nó thường là ai cũng cười tủm tỉm cười với nhau hết. Everyone is yeah. Huh? She says not enough blessings, không có đủ phước. Cảnh. Okay, you plan for it. The main reason why you cannot obtain rebirth is someone prevents you from obtaining rebirth. Prevent you. You are obstructed from obtaining rebirth. Cái lý do mà quan trọng nhất mà quý vị không được vãng sanh là tại vì có người cản trở quý vị, không cho phép quý vị được vãng sanh. Ai mà cho? Không cho mà làm cái gì bây giờ? You understand that, Jasmine? You may have the blessing. Quý vị có thể có phước. Okay? Phước nó chưa đủ. Đúng không? Phước nó không khác gì là quý vị có tiền trong nhà băng hết á. Mà không cho quý vị tới nhà băng làm sao mà quý vị lấy phước ra bây giờ? Blessing is like money in the bank. If you're prevented from going to the bank to withdraw the money, how are you going to purchase your ticket? Không lấy phước ra được, không lấy tiền ra được, sao mua vé máy bay bây giờ? 所以法师说，你可能是有那个福报，就如同你有钱在银行里面，你可以往生，但是呢，有人可能会阻止你。 Is it clear? Hiểu rõ không? Mình bị cản trở, người ta không cho mình đi, người ta níu mình lại. Con mình nó níu mình lại, chồng mình nó níu mình lại. Nói em ơi, anh thương em quá mà, đừng bỏ anh em ơi. So it's the husband or it's the son who says, or the husband who says, honey, I love you too much. Please don't leave me.
What are you going to do? Yeah, you have to be careful. And the husband says, I love you, honey. Please don't leave me. You're going to be in trouble. A what? Good no advisor. Yeah. You understand? Yeah. She says, another good question. Another question. She says, what if your samadhi power is pretty high? And this woman is very confident. She says, I'm going to beat them. Cái người này có tham vọng đấy. Nói là tôi sẽ tu để định lực tôi tăng cao, để mà ai mà cứ cản trở tôi đá một cái. Yeah. Like 8th or 7th or 8th, right? And so you cultivate, and I'm going to reach so high that they come, I will smash them. They cannot stop me. Yeah, this woman has ambition. Mr. Beaumont. He's giggling all the time. This is not normal. I'm not used to this. Never mind. What do you think? Người ta định lực cao vậy sợ 7, 8 luôn đó. Bạn sanh được không? This is the 8th or 7th samadhi. Can you obtain rebirth? Jimmy. Cái nghiệp báo, ông nói nghiệp báo là có nghĩa là không cần biết mình trình độ nào nó sẽ cản trở mình được hết. Cái Việt Nam có cái câu gọi là gì biết không? Vỏ quýt nó dài thì móng tay nó nhọn. Olivia likes it. The Vietnamese has a saying. It says, no matter how thick a tangerine skin is, the fingernails is still sharper. You still need a good knowing advisor and lots of plans. That's a Vietnamese. The Vietnamese is pretty wise text. Your tangerine skin can be as thick as you want, but the fingernail is still sharper. Cái trí huệ người Việt Nam mình hay lắm. Vỏ quýt dài thì móng tay nhỏ. Do the Chinese have one? Are the Chinese as wise as the Vietnamese? No? The tangerine skin can be very thick, but the fingernails is sharper and pierce through it. This is why the Vietnamese is very clever. Yeah. The nature of the karmic obstruction is that it's stronger than you. Thành câu hỏi nó quan trọng cái đó, để quý vị không thể nào ý được ấy. Cái mà lý do mình không đắc được vãng sanh, tại vì sao? Mình ý, mình nói là cái chùa đó, tới cái chùa đó, tới cái người đó hồi niệm, cái nhóm hồi niệm thầy tôi nó giỏi dễ sợ. Đó là cái tâm ý là sao? Nghiệp báo nó tới ngay lập tức. Ông thầy cũng đỡ không nổi luôn nữa. Dám mà ý ông thầy cũng chạy bó tay thôi. What happened is that mindset, it says, and it says, I can handle it. It's what? Overconfidence. If you're overconfident, your karmic obstructions will overcome you. You even overcome your good no advisor.
Okay? Yes, Roberta. You agree? The karmic obstruction is always stronger than you. Cái nghiệp chướng mình bao giờ nó cũng mạnh hơn mình hết. Nó mới chướng mình được chứ. Remember, obstruction means what? You cannot go beyond it. Nó chướng có nghĩa là mình đi qua nó không được. Mới gọi là chướng. Chướng ngại là tại mình qua không nổi. Mình không biết cách qua. Obstruction means you can't overcome it. Generally, overcoming obstruction is not an easy thing to do. It's most difficult to do when you are pressed for time. Nhất mình đang lúc cái thời gian nó cấp bách nữa. Okay? Đâu có dễ làm vậy đâu. Nó đã khó rồi, mình còn không có thì giờ mà làm nữa. First of all, the obstruction is so heavy, very difficult to overcome, and yet you don't have. Secondly, you don't have time, enough time to figure it out. Mà không đủ thì giờ mà suy nghĩ, mà tìm cách cái phương pháp để giải quyết nó, sao mà làm được? Yes. Question, yes. Who says if you are alive and you want to prepare for that, can you get a plaque? She means rebirth plaque. Would that help? Có chứ. It would be very helpful. But it will not be 100%. Nên không chắc chắn 100% đâu. Let me give an example. Cho quý vị một cái ví dụ nè. Okay? Let's say you request a rebirth plaque. Quý vị thỉnh cái bài vị vãng sanh. So now blessings are being accrued on your behalf for your rebirth. Thỉnh bài vị vãng sanh rồi, tức có nghĩa là cái phước báo để mà vãng sanh đang được tạo để giúp quý vị. Okay? Meaning the blessings are being deposited into your bank account. Nói cách khác là cái phước báo mà vãng sanh đó, nó được tích tụ vào cái ngân hàng, cái quỹ ngân hàng quý vị đó. Okay? And in the process, these creditors will come, the obstruction will come and make a claim on you. Trong cái quá trình đó đấy, có những cái chủ nợ cũ nó tới nó đòi. Nó biết mình muốn đi vãng sanh. They know, these creditors know that you want to obtain rebirth. Họ biết mình đang muốn cầu vãng sanh. Thì họ nói, mình phải tới đòi họ trước. Chứ không họ đi thì mình đòi không được. Because these creditors are smart. They said, if this person go for rebirth, I will not be able to make a claim anymore. So I'm better off make a claim right now. Họ thơ đòi trước, họ có quyền đòi trước. Okay? Thì cái pháp đó, cái pháp vãng sanh đó, nó dùng cái phước đó, họ trả mấy cái nợ đó được. So the rebirth blessings can be used to resolve these claims. Okay? So you take the blessings, you pay it off. Okay? And new blessings are generated and you keep on paying off these things. Tức là mình đang trả cái nợ mình theo cái thời gian, trả từ từ. Mỗi lần ai tới đòi, mình trả. Ai tới đòi, mình trả. Okay? So, in other words, the rebirth blessings are clearing out your obstruction. Nói cách khác, là những cái phước báo mà vãng sanh nó đang được dùng để nó giải quyết những cái chướng ngại bây giờ. Okay? So it's helpful. Như vậy thì nó có thể giúp được. However, thành ra giải quyết rồi. And then it's time, and then you die. And lúc đó mình chết.
So a few years later you die. Vài năm sau quý vị chết. Okay. Everything is set for you to obtain rebirth because you have enough blessings. Rồi quý vị đủ phước mà vãng sanh rồi. Okay. Đã trải nợ nào xong, trang trải nợ nần tụm la xong rồi, mà có đủ phước để vãng sanh rồi. So you set for rebirth. And then your daughter, whose name begins with a J, he says, "Oh, my mother, she has the blessings from this very good master, and therefore I'm pretty sure that she's going to obtain rebirth because I know that his very successful record." Thì người con gái mới nói, mẹ tôi là chắc chắn là đã vãng sanh. Tại vì sao? Tại vì ông thầy của tôi á, ông giỏi dễ sợ lắm. Ông đã giúp bả đã cuộc đời rồi. Bây giờ chắc chắn là đi rồi còn gì nữa, đúng không? She has this arrogant thought. She says, "My mother is going to obtain rebirth for sure, because my master is such a powerful, a very successful man in this particular dharma." Tại sao? Nó nói là tại vì tôi biết ông thầy tôi đã coi ông thầy tôi là 10 năm trời rồi. 10 năm rồi ông thầy tôi giúp biết bao nhiêu người rồi. Tôi chắc chắn là mẹ tôi vãng sanh rồi. Ông thầy tôi giỏi dễ sợ, không cách nào mà không vãng sanh được hết á. Okay. What does it sound like to you? Cái chuyện nó nói cái gì thấy sao? Nghiệp báo này của ai? Whose karmic obstruction are we talking about now? Jimmy. The daughters. Nghiệp người con gái. Okay. Who else? Của ai nữa? Cô Hiền Nhã, của ai nữa? Of the mother, của người mẹ. Okay. Who else? The masters. Người thầy. Đúng không? Bây giờ người thầy nổi tiếng mà. Because the master is very famous, right? He can handle it, right? Who's the worst? Cái nghiệp chướng nào nặng nhất? Người thầy mới là nguy hiểm nhất. Người thầy, cái vỏ quýt ông thầy có nhọn chừng nào thế? Ngón tay nó vẫn, vỏ quýt nó dài chừng nào thì ngón tay nó vẫn nhọn hơn chừng đấy. Lúc mà tới lúc đó mà đụng vào cái nghiệp chướng của ông thầy cũng bó tay thôi. Nó dễ sợ như vậy đó. Cái nghiệp chướng là sao? Nó hơn ông thầy luôn nữa. Hiểu chưa? It's the masters. That's the worst problem because, like the Vietnamese says, no matter how thick the tangerine skin, the fruit skin is, the fingernail is still sharper. So the master may be successful in a prior 10,000 times, but when his obstruction comes, what happens? There's nothing he can do himself. Yeah, because the daughter says, "It's my master. He cannot fail." And the master says, "Yeah, you're right. I cannot fail. I never failed before." Cái con gái cô nói, trời thầy tôi giỏi dễ sợ. Thầy tôi đã gửi cả 10.000 người đi rồi. Không cách nào, ông chứ nào. Ông thầy ông đồng gật đầu gù nó, con nói đúng, thầy giỏi dễ sợ lắm. Thầy chưa bao giờ thất bại hết á.
I didn't get the last part. 意思是说，除了周围的人，他那个人念佛往生的那个人，比如说我想往生了，我整天念佛，整天拜佛，念，那么就听到说老师呢什么呢，功夫很好那么各方面的事物就变成是说靠人家的力量，自己就不能够足够的诚意来念，自己救自己嘛，就是靠别人来帮忙。平时，那么等到临终的时候，当然是没办法了，是平时长时间以来的这个自己不够诚心，不够诚意。No, it's not that. It's not that. Yeah. 没关系. You understand? So you can have all the blessings. You can prepare all you want. But in the end, during the 49 days, obstructions could arise. Thành quý vị có thể sửa soạn trước đi nữa. Nhưng để cuối cùng trong cái thời gian 49 ngày đó, lỡ mà xui gặp ông thầy, ông nói tôi giỏi dễ sợ, tôi chắc mấy người thất bại được. Là chết ngắt. Thành chọn ông thầy mà ông thầy cũng có cái ngã mạn như vậy, mới có hy vọng được cho ông thầy mà nghĩ là ông thầy mà giỏi là nghiệp chướng ông thầy tới là chết. Không cách nào ông thầy làm ăn được gì hết. Okay, so you have to choose your master carefully. The master says he's so great and he's never failed before. He will fail that one time only. To teach him humility. Yes. Thank you. Okay? Is it clear? Nghe hiểu rõ không? Okay. Thành ra cái câu hỏi là nó có thể giải quyết hết, phần lớn đều giải quyết được hết. Nhưng điều cuối cùng nó vẫn có một cái tiếng nguy hiểm còn lại mà mình không thấy được. Nó có thể xảy ra lúc 49 ngày thôi. So what happens is that you may have the blessings, but during the 49 days, things could still happen. Very unlikely, but it still could happen. Cái thời 49 ngày thời cực kỳ nguy hiểm. 所以说，就算你有这个往生的福报，但是在49天之内呢，还是不是很确定的。Quý vị biết không? Không phải cái chuyện là cái chuyện trọng đại, thì quý vị không thể coi thường cái chuyện này được. Chẳng như quý vị đâu có thể nào mà cái lúc mà trọng đại trong cuộc đời như vậy, mình cứ ngồi đó mình cứ y là mình chết. Okay, cực kỳ cẩn thận. You have to be extremely careful. Yes. So he said, what do I do? I don't know. Tôi đâu có biết. I recommend that you first get the rebirth flag. Tôi khuyên quý vị nên thỉnh những bài vị vãng sanh trước để giải quyết cái đó. Đừng có đợi. Tại sao? Mình giải quyết trước, chứ lúc mà đợi tới nó 49 ngày, thay vì mình giải quyết một á, mình giải quyết cả trăm, cả ngàn cái nó còn khó hơn nữa. Thành phải giải quyết từ từ, mình soạn từ từ. Okay. What happens? Preparation is better. The rebirth flag prepares you for that. To resolve this obstruction over time. Don't wait until after you die to resolve all the obstruction. It may be too many of them. Okay? Chỉ như 第一个建议就是先请这个往生的海位呢，帮助你慢慢的解决这些业障，而不是等到你死后一次把它解决掉。And then you should also request the 49 day as well to resolve the last minute obstructions that tend to be that may not happen. If they do, they can be extremely dangerous. Thành ra và cuối cùng là quý vị nên thỉnh, cái 49 ngày, tại vì cái 49 ngày là nó có thể xảy ra những cái nghiệp chướng mà nó nặng nhất, nó cực kỳ nguy hiểm nhất, nó mới lộ ra.
Nó không chịu lô lúc trước. Okay? So it doesn't. They don't manifest until the last minute to cause problems for you. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. You what? Planting? Like by careful them, so they will stop obstruct you when the time you're going. So send them offers. Decrease their obstruction. Good question. That's a very good question. Câu hỏi nữa là bây giờ mình trồng cái phước giúp người ta vãng sanh á, thì sau này nó cái tại vì giúp người ta vãng sanh mình sẽ bị người ta tới đòi nợ không? What do you think? Of course you should. But you're going to get into trouble. Why are you going to get in trouble? Because you're helping others escape. You're an accomplice. There must be a fine line where you do just enough to help them out without. Where is that fine line? I have no idea. You have a lot of ideas. That's what happens to amateurs. Many ideas. Never have to do them. Các bạn nghĩ sao? Nếu như cái pháp đó mình giúp người ta mà để cái vị bị đọa, thì cái pháp tầm bậy thôi, đúng không? Pháp giúp một người để việc người khác bị đọa, thì mình chỉ thế thôi. Cái pháp như vậy nó không có tròn. Cái pháp vãng sanh đó, khi cái vị giúp như vậy thì quý vị phải được không bị ảnh hưởng. Mình mới dám giúp chứ. Còn nếu mình giúp người ta sau này người ta chủ nợ thì nó đòi mình thì mình ai mà dám giúp. Tại cái pháp mà vãng sanh đó phải bảo vệ cho quý vị không bị ảnh hưởng đó. Cái phần của pháp nó như vậy mà không nói thôi. Ông đều không dám nói tại vì những cái chùa khác ta đâu có nghĩ, đâu biết mấy cái chuyện đó đâu. Thì mình nói mình đụng chạm người ta nữa thì mình làm lơ thôi. Đều chẳng hạn như một cái vị mà tới một cái chùa đó người ta gửi cái vị đi hộ niệm, đi niệm giúp người ta đi vãng sanh đó. Không ai nói cái vị là họ có bảo vệ cho cái vị hộ niệm người khác, hay giúp người khác có bị ảnh hưởng gì tới mình không? Ai nhớ nói đâu. Họ đâu có khả năng bảo vệ cho cái vị đâu. Thành nó cô quạng với nhau. Cứ đi giúp tầm bậy tầm bạ rồi nó tới nó cắn. Rồi xong mình bị đọa. Ráng mà chịu. Okay. The Dharma has to protect you. Otherwise, I mean, the proper Dharma has to protect you. Otherwise, Suksana dare help others. Does it make sense? We don't talk about these things because in many cases, they don't extend any protection to you. Okay, in particular, they organize these aiding, these Hunian, these aiding recitation groups. When someone dies and a group of people get together and go recite and help the other person, what the deceased obtain rebirth. So they're meddling. So in those cases, the temple are supposed to protect the people who go and meddle. When I bring you to the cemetery and to these funeral events to help recite, I'm implicitly extending my protection to you so that nothing happens to you. I'm bearing the brunt of it all. Okay? If I don't,
I would not dare ask you because I'm asking you, in asking you to help, I'm getting you into trouble. I have no right to do such a thing. Quý vị nghĩ cho coi, khi một cá nhân chùa chúng tôi mà mời quý vị đi tham dự mấy cái hộ niệm, cái khóa hộ niệm như vậy, là chúng tôi tự động phải bảo vệ cho quý vị. Tại vì chúng tôi được có quyền biểu quý vị đi hộ niệm, rồi xong rồi có chuyện xảy ra cho quý vị là chúng tôi quý vị bị lây vạ, đâu có được. Làm như vậy là thiếu lương tâm, thiếu cái hậu, đúng không? Mà có nhân có quả chứ. Nếu mà tôi không bảo vệ cho quý vị, bữa nào quý vị đọa thì tôi cũng đọa luôn, sao tôi thoát được, đúng không? If it weren't the case, if the temple does not extend protection to you, if I don't extend protection to you, or I cannot protect you, okay, then you will fall, and guess what's going to happen to me? I will fall too. No two ways around it, because I cause your fall for my benefit. Tại vì tôi cũng sẽ đọa như quý vị, tại vì tôi là làm quý vị, khiến quý vị đọa để tôi hưởng cái phước đó, hưởng cái lợi đó. Thành tôi phải đọa, chứ còn đọa nặng hơn quý vị nữa. Cái vô minh nó dễ sợ như vậy đó. Cái pháp dùng đúng đó, thì rất có lợi cho mọi người. Pháp dùng trật là mọi người đều bị lọt đài hết. So if the proper Dharma is executed, everyone benefits. Everyone. If the improper Dharma is executed, everyone falls. Dễ sợ như vậy. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? And these are the difficulties that we face because when we explain these things, it offends a lot of people. Cái này là cái khó khăn của chúng tôi này, chúng tôi mà giảng những cái này rõ ràng như vậy thì đụng chạm rất nhiều người. The objective is not to become famous or personal benefit. Mình nói những cái chuyện này mà tôi không thể nói được, phải câu hỏi tôi mới nói được, tại vì mình tánh là mình có một cái hành động gì mà để làm tư lợi, họ muốn làm từ nổi tiếng đấy. Ok. 你cái pháp mình đang bàn về cái pháp mình hiểu cho pháp cho nó đúng đắn thì cái pháp nó hiệu quả, nó có lợi cho chúng sanh. So we're discussing the proper dharma here. The proper dharma is supposed to benefit living beings, not to get living beings into trouble. Cái pháp nó đúng, nó làm lợi cho chúng sanh chứ không phải làm hại cho chúng sanh. 所以我们在讲这个正法的时候，应该是要帮助大家，而不是让大家会陷入问题之中。 Any questions? Ai thắc mắc gì không? 有问题吗？有没有问题？啊，有哈。Yes. It's two different things. The medicine master black takes care of this life. The rebirth black takes care of next life. So it depends on your priorities. Okay? 所以他的问题是说，如果这个人只有这个药师请了这个药师的牌位，延伸牌位，那我们是应该要保留
是相似的，所以看你的觉得哪一个比较重要。Thành cái vị hiểu không? Cái pháp vãng sanh đó, mà biết làm cho đúng đó, là mình tránh những cái uẩn khúc, những cái khó khăn mà nó sẽ cản trở sự vãng sanh của người mà mình muốn giúp. So the people who understand will execute the rebirth dharma assistance dharma to help, and they can avoid these pitfalls that could obstruction the beneficiary's rebirth. Okay. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Have you translated that? So the people who understand the rebirth dharma will be careful to avoid the pitfalls. What I mean by that is they avoid making themselves, allow their own personal obstructions to come forth and obstruct the beneficiary's rebirth. You know what I mean? They should be, the person knows, has the knowledge and wisdom to help settle, keep the obstructions at the disease level, not at his level. See what I mean? Cái người mà biết pháp, người biết tu, là người ta biết cái sự khéo léo mà giải quyết những cái khó khăn, cái chướng ngại của cái người mà cần vãng sanh đó. Chứ không đem cái chướng ngại của cá nhân mình đem vào cái vấn đề, thành cái vấn đề của cái người cho người chết. Hiểu ý tôi nói không? 所以法师意思就是说，在帮助的这个人，他应该要知道说，能够是在帮这个受益的人往生，而且让这个他的业障是这个受益的业障，而不是让自己的业障去干扰到他。Okay, slide 414, cái tấm 414. There's a question. Why are we taught to contemplate the Buddha's name as taught by the patriarchs? 所以这个问题是说，我们为什么要去想说是谁在念佛名号？祖师为什么要教我们这样子做呢？ Có câu hỏi khác. Tại sao lại mấy tổ sư lại dạy chúng ta là nên tham thoại đầu cái câu hỏi, chẳng hạn như câu hỏi là ai là người niệm Phật để làm cái gì? This is a form of Pureland practice. Đây là một cái hình dạng của phương pháp tịnh độ. It is reserved for the people with superior roots. Nó chỉ dành chuyên môn dành cho những người có căn cơ, có thượng căn. Because through this particular Hoa Tổ Dharma door, you are able to become enlightened. Tại nhờ cái pháp môn tham thoại đầu này, người niệm Phật là ai? Tham cái câu hỏi người niệm Phật là ai thì quý vị có cái cơ hội để mà đắc được giác ngộ. Okay. Thành ra lúc mà giác ngộ được, quý vị thấy được là A Di Đà Phật về cái Phật tính của mình, nó chỉ là một thôi. At that point in time, when you successfully contemplated, investigated that topic, who's reciting the Buddha's name, at that point in time, you awaken to the fact, the simple fact that Amitabha and your enlightened nature is just one and the same. Chan, investigate means Chan Hoa Thổ.
对。不是开始了解，是你会觉悟，你会懂，你会知道，是我会知道你阿弥陀佛跟你的觉性是统一体的。Any questions? Ai thắc mắc gì không? In other words, the Pureland Dharma door can be taught to the people with superior roots as well. Nói cách khác là cái pháp môn, cái tông phái tịnh độ này, pháp môn niệm Phật này nó cũng có thể được dạy cho những người thượng căn nữa. Okay. Có nghĩa rằng this slide here, number 414, cái tấm 414 này để nhắc cho quý vị biết. This is a reminder to all of you that this is a common mistake of the Chan people or the people outside of the Pureland school who think that the Pureland school is only for people with inferior roots. Cái tấm này, câu chuyện này, cái tấm này để nhắc quý vị biết, nhất là những người ngoài cái tông phái, ở ngoài tịnh độ tông như là thiền tông hoặc là mật tông, họ nghĩ rằng là cái tịnh độ tông chỉ dành cho những người căn cơ thấp thôi, thì họ lầm lớn lắm, họ rất là lầm. They sadly mistaken. The Pureland school, the Pureland practice is also reserved for very high level, very very superior roots people. Nhắc lại quý vị là cái tịnh độ tông, cái phương pháp niệm Phật này, cái tịnh độ tông này nữa, nó rất thích hợp cho những người có thường căn nữa. Ok, sư cô Hiền nhé. In the Chan school, where they do the Hoa Thổ, they also investigate when you born, where you come from, when you die, where you're going. Okay, it's another Hoa Thổ. So what's the difference between that Hoa Thổ and this Hoa Thổ, where we in our school we teach who's reciting the Buddha's name? Danny, what's the difference? Hello? Okay. What's the difference? I taught you an advanced cultivator. You don't get it? Okay. Cái tham thoại đầu nó có nhiều cái đề tài mình có thể tham, không phải nhất thiết là ai là người niệm Phật hoặc là sanh từ đâu, chết về đâu, sanh từ đâu đến chết đi về đâu. The Hoa Thổ has numberless. Yes. Sweep clean, you mean? Sweep clean? Remember because the Buddha, they were telling him about some words, but he couldn't remember, so I began. Yeah, the two brothers. Yeah. Sweep clean. It's not quite a Hoa Thổ. It's different. Okay.
And the sweet green story there is only for an arhat level. The hoa tổ is at much high level. Hôm nay ông nói là có cái câu chuyện mà mấy cái người đại đệ tử của Phật đó là hai anh em đó, người anh thì thông minh, người em thì rất là đần độn, mà không có trí nhớ gì hết á, thì xuất gia Phật cho phép xuất gia thì Phật mới sai 500 vị A-la-hán dạy cho người em học một cái bài kệ, mà học mấy tháng trời học nhớ không nổi. Rồi sau cuối cùng bỏ cuộc, rồi Phật mới chán đời, mới tính tự tử, rồi Phật mới tới cứu. Phật mới dạy cho một cái câu thôi là quét sạch. Thì nhờ câu quét sạch đó mà cái ông đó ông đã thành thánh nhân, được giác ngộ. Thì tôi nói là cái câu chuyện đó là nó không có liên quan tới cái tham thoại đầu, tại vì cái câu chuyện quét sạch đó là chỉ nói tới cái trình độ một người A-la-hán thôi. Cái trình độ A-la-hán nó còn thấp hơn cái trình độ của người mà tham thoại đầu mà thành tựu á, trình độ nó cao hơn A-la-hán nhiều, nó khác nhau nhiều lắm. 他讲到 Danny 是说他想到了那个两兄弟心扫的故事，那法师说那个故事只是讲到阿罗汉等级的落幕，跟这个话头是不一样的。 Going back to the topic, there are many different investigation topics. Trở về lại cái vấn đề tham thoại đầu. Tham thoại đầu nó có nhiều cái pháp môn để mà tham lắm. Okay. Có nhiều cái đề tài để mà tham đó. Nó có vô lượng đề tài để mà tham. There are countless topics you can use for investigation. 话头呢有无数尽的这个题目你可以去参。Okay. Any of those hoa tổ that you use, okay, could be considered to be part, an advanced form of the Pureland practice. Bất cứ cái tham thoại đầu nào, cái đề tài nào quý vị có thể xài, okay, đều có thể được coi là một cái phương pháp môn tu tịnh độ cao, rất rất cao. Okay. Thành tùy duyên mỗi người. Nhưng phần lớn hiện bây giờ trong thời đại này thì ngài Hữu Vân ngài đề cao, đề xướng cái câu, cái đề tài là ai là người niệm Phật. Thiệt ra bất cứ cái đề tài nào cũng là được. Tùy duyên mỗi người thôi. Cái đề tài nó không quan trọng lắm. Thiệt ra cũng đúng, cái người mà thiền tri thức sẽ chọn cái đề tài riêng đặc biệt cho quý vị, nó có lợi cho quý vị hơn. Như để nói một cách tổng quát thì nếu không có được cái sự mà chính xác như vậy thì cái đề tài của cái tham thoại đầu nó thực sự nó không quan trọng. Áp dụng đúng phương pháp mà ta tham thì sẽ tới đó. So in general, speaking in general, the topic you use for the hoa tổ, the san chan, the hoa tổ, that is not the critical. Actually, it can be useful if the good knowing advisor has enough wisdom, has enough precision to be able to recommend you a hoa tổ that is most appropriate for you. Okay, but even in the absence of such clarity, of such precision, you can apply the technique of investigating the hoa tổ to any topic. And by applying that methodology, you can still arrive at the success. Okay, you can get there successfully, accomplish it. 所以说，任何的一个参禅的这个话题呢，都是可以有用的。但是比较好的是，如果你们甚至是知道说
是用哪一个比较对你来说比较好，但是其实事实上任何一个都是可以。 Okay, but ultimately, if you use any of the Hoa Thổ techniques if you successfully use any of these Hoa Thổ of your choice, and you accomplish it, then you will be at the same level, at the same level as accomplishing the Pureland recitation. Nói cách khác, quý vị mà tham thành công bất cứ cái đề tài nào thì cái trình độ thành công quý vị nó không khác gì cái sự thành công của một cái pháp môn tịnh độ ấy. 所以如果你能够成功参禅的话呢，你等于也就是你能够成功于这个念佛。 Okay, and this is referred to in Buddhism as you can use any approach to any methodology, any Dharma door to get enlightened. But once you get enlightened, then you understand all the Dharma doors. Nói cách khác, quý vị bên Phật giáo có cái câu rõ ràng lắm, là quý vị nói rằng quý vị có thể dùng bất cứ cái pháp môn nào để mà đắc được giác ngộ. Dùng bất cứ cái nào cũng được hết. Một khi mà được giác ngộ rồi sẽ hiểu hết tất cả những cái pháp môn. 这就是佛教里面所以说，你可以用任何方式来觉悟，但是你在觉悟的时候就了解所有的法门。 Tại một khi mà hiểu được rồi á, thì quý vị niệm Phật mà giác ngộ nhờ niệm Phật. For example, if you become enlightened through reciting Buddha's name, once you become enlightened, then you understand how to do chant. Nói cách khác, nếu niệm Phật mà được giác ngộ, sau khi quý vị giác ngộ thì quý vị biết là làm sao mà thiền. 所以如果你因为念佛而觉悟的话，你一旦觉悟了，你也懂得如何做修禅。 This is why the masters who have not accomplished yet either Pureland or chant still distinguish between chant and Pureland. Nói cách khác, cái này là bằng chứng cho quý vị thấy. Cái trong sách Phật hết, không phải cái gì tôi nói đâu, tôi nêu ra chứ, tôi vạch ra cho quý vị thấy rõ ràng thôi. Là những cái người thầy hay là cô mà chủ trương rằng tôi chỉ là thiền, tôi chỉ là niệm Phật, tôi chỉ là mật tông, chứ còn mấy cái pháp môn kia không phải là pháp môn của tôi đó. Những người đó nghĩa là sao? Họ chưa tu tới nơi, tới chốn này, nên cái tâm nó vẫn còn phân biệt giữa pháp môn này với pháp môn khác. 所以这就是为什么还没有修成其中任何一个禅或净土的，还是会分别。 Ai thắc mắc gì không? So she wants to clarify, not for her sake only, but for the rest of the people too, that which Dharma do I advocate? Is that reciting Buddha's name or is that the Hoa Thổ? Thấy không? Tôi chủ trương cái nào? Niệm Phật hay là tham thọ đâu? Hay là bất cứ pháp môn nào? Vậy sao? Thì họ đắc được giải thoát thì họ cứ đắc giải thoát, đâu có sao đâu, đâu phải chuyện của mình đâu, để mình cãi người ta làm cái gì.
Nếu ta khăng khăng ta đòi tu theo pháp môn thì để người ta tu, không phải chuyện của mình đâu. Cô đừng có dạy như vậy. Con bò cho nó làm con bò, kệ nó, không phải chuyện của mình. Cãi làm gì, mình không có cãi với ai hết. Nó đâu có cầu mình đâu, ta nói cái nghĩ ta đúng, nghĩ mình sai thì mình nói làm cái gì. Đừng có dạy. She says, she asked a question. She says, there's some people who fight with me. They claim that reciting Buddha's name is not the Dharma door, and they're more concerned about a Dharma door that helps them become enlightened. And they feel pretty confident they can become enlightened through another Dharma door, let's say chant, or through the tantric, through a mantra practice. So what do I do? What do I tell them? I said, you don't say anything. You say, if you want to practice chant, go ahead and practice chant. You want to practice tantra, practice tantra. It's your business, none of my business. I'm not here to convince you anything. Mình đâu cần thuyết phục ta làm cái gì. The last thing I want to do in my practice is to try to convince you anything. You're free to choose whatever you want. Quý vị có quyền lựa chọn bất cứ pháp môn nào quý vị tu. Muốn tu gì cũng được hết đó, không phải chuyện chúng tôi. Okay? Phải nhớ cái chuyện đó. No one is trying to convince you anything at all. Nhớ rõ như vậy nè. Okay? Mình không có thuyết phục ai cái pháp nào hay hơn hết đó. It's never our intention to tell you that you must do this, you must do that. There's no such thing. We never do that. Chúng tôi không bao giờ làm chuyện đó. Quý vị sư cô này có cảm tưởng tôi đang bắt quý vị phải niệm Phật hoặc là bắt quý vị thiền, không có đâu. Okay. This is not my intention to tell you you must recite the Buddha's name or you must do chant. No such a thing. We are here to help you do what? Tôi vừa ở đây làm cái gì? What? Plant blessings, trồng phước. Yes. What else? Các chuyện làm chuyện gì nữa? Tại vì quý vị không có phước á, đừng nói viển vông, ok? Không có phước á, thì đừng có đòi hưởng. Bottom line, you don't have the blessings, you cannot ask for good things that happen to you. Period. Ok? Không có phước thì đừng mong, đừng có hòng một chuyện tốt, có chuyện tốt. Thành cái mình tu phải trồng phước cái đã. Đừng nói dông dài làm cái gì. Lo trồng cái phước đi. Okay? And then what else? Gì nữa? Go ahead, translate. 所以老师就说，在这里呢，其实并不是说一定要倡导说一定要念佛，或者是一定要修禅比较好。那如果有人觉得说他修任何另外一种别的方式以外的方式，他比较能够觉悟的话，那是都可以的，没有说要强迫大家一定要以某种方式来修行。那我们在这里的目的是要帮助大家，第一点就是众合。What's another reason why we doing this? Cái lý do thứ nhì mình làm cái gì? 还有什么原因呢？tu định lực. 修定力。Not necessarily. What if they don't want to cultivate samadhi? Nếu người ta không thích tu định lực, làm sao bây giờ? Ta bận rộn quá, ta con cái gia đình, chồng con này nọ, gia đình nó có nhiều cái phức tạp mà giải quyết chưa xong, mà sao tu định lực được? What if you have family problems? You are not in a stage of your life where you're able to cultivate samadhi yet. So we can't help you. Như vậy người ta không có cái cơ hội mà tu định lực, bây giờ mình giúp người ta không được hả? She said recite the Buddha's name. Our Dharma
is number one, help you plant blessing. Cái pháp chúng tôi là giúp quý vị trồng phước cái đó. I know it's not flattering. Tôi biết là chúng tôi không có nịnh hót những vụ khác. Ta nói chúng tôi, we don't look at you and say, oh, we're so happy you're here, we're so grateful you're here. Chúng tôi nói là chúng tôi rất cười giả lạ mà cảm ơn quý vị tới chùa. Quý vị rất quan trọng cho chùa chúng tôi. Tôi cũng làm cái chuyện đó. Okay. Cái đây cái môi trường để quý vị trồng cái phước. Một cái môi trường để quý vị trồng phước thôi. Không phải cái môi trường duy nhất đâu. Cho khuyên quý vị nên trồng phước. Đi đâu đó có cơ hội trồng phước với tam bảo, trồng đi. Okay. Đó là mục tiêu chúng tôi. The reason we're here is that we want to encourage you to plant blessings with triple jewel wherever you go. It doesn't have to be at our temple. Plant it anywhere you want. But plant blessing with triple jewel so that you can benefit from its vast resources. Quý vị nên trồng cái phước báo với tam bảo càng nhiều càng tốt. Tại vì càng nhiều phước báo với tam bảo thì càng vì cái lợi ích quý vị nó càng lớn lao chừng đấy. Okay? That's our purpose. It's not about you coming out temple and giving us money and plant your blessings here. Plant anywhere you like. Đi chỗ nào trồng cũng được hết. Để phải biết nhớ trồng tam bảo. Okay? Không phải tam bảo, không phải tam bảo đại thừa nữa. We remind you to plant blessings with triple jewel, not only with the triple jewel, but with the Mahayana triple jewel. That's what we remind you constantly. Mục tiêu chúng tôi là như vậy đó. Okay? What's the blessings for? Trồng phước để làm cái gì? What for? Trồng để làm cái gì? To làm gì? Làm cái gì? He says, I want to obtain rebirth. What if the people who don't want rebirth? Những người mà không muốn vãng sanh sao bây giờ? Những người nhất định nói đó, có những người nhất định nói là tôi thích ngủ thôi. There's some people who says, I want to sleep. Huh? I only want Miss Melissa. I want to hang out at the schools. I don't want a temple. Có nhiều người nói là tôi chỉ muốn tới gặp cô giáo tôi thôi. Tôi muốn tới gặp bạn tôi thôi. Vãng sanh làm gì? Yes. What if people says, I don't care, I just want to help my dog. Có nhiều người nói là tôi không cần biết gì hết đó, tôi muốn giúp con chó tôi thôi. I remember someone who says, Can I help my dog obtain rebirth? I say, yes, of course. Có người tới gần nó gặp tôi nói, thầy ơi thầy, con có cách nào giúp con chó con nó được vãng sanh? Nó được chứ con đừng có lo. Thầy hứa ngay lập tức. The master made a promise right away. So what's the point? We ask you, we remind you to plant your blessing. Chúng tôi khuyến khích quý vị trồng phước để làm cái gì? Để quý vị được theo ý muốn. So that you get what you want. That's why we're doing this. It's not about get what I want. Remember, I just want a yacht and a Rolls Royce. I told people yesterday. After you get what you want, then you help me get what I want. Tại sao? Tại vì cái mục tiêu chúng tôi tu hành cái đại thừa là giúp quý vị được theo ý muốn, chứ không phải ý muốn của chúng tôi. Rồi khi quý vị mà được theo ý muốn rồi thì cô Hiền Nhã sẽ nhắc quý vị biết là thầy Vĩnh Hoa chỉ thích hai chuyện thôi. Thứ nhất là cái tàu du thuyền. Cái thứ nhì là chiếc xe Rolls Royce. Mộng rất là bình thường. I have very simple dreams, very clear dreams. Okay? You understand? Cái Phật giáo đại thừa mình it's about helping you get what you want.
mình mở ra mình tu với nhau, mình tu để dạy quý vị cái phương pháp để mà có thể đắc được theo như ý muốn quý vị đó. Cái đại thừa nó như vậy chứ đâu phải là ý muốn của tôi đâu. Ý muốn của tôi nó không quan trọng. My desire is unimportant totally. It's your desire. It's your desire to go to school and see your teachers and see your younger girlfriends. That's what we want you to obtain. Okay? We help you obtain those wishes, make those wishes come true. Pháp chúng tôi á, là muốn, chủ trương chúng tôi là giúp quý vị đắc được cả quý vị muốn. That's Mahayana. Is it clear? Nghe rõ chưa? If you want to get what you want, if you want things to be as you wish, that we have means to help you get there. Chúng tôi có những cái cách để mà giúp quý vị được theo ý muốn. Okay? So if you have the blessings, then you will. Nếu quý vị có đủ phước, quý vị sẽ được. Đâu có gì khó khăn đâu. Okay. Eventually, the more you get what you want, because now you want to help your dog and you want to go to school and see Miss Melissa. Next year, you're going to change your mind and say, now I'm tired of Miss Melissa. I want someone a little bit older. Okay? He's not listening to me anymore. He's bored. He only wants to see Miss Melissa. He doesn't care for anyone right now. And you can't tell him otherwise. So you have to help him what they want. Cái chúng sanh như vậy, khi mà họ nhất định họ muốn cái gì, mình phải giúp họ được họ muốn là họ mới chịu nghe lời. Cuối cùng khi mà họ được rồi mới nói này, nhớ cái muốn này muốn tầm thường lắm. Theo muốn xong rồi được cái xong rồi chán, có gì hay đâu. Muốn thành Phật cái kia mới lợi, còn muốn nhỏ nhậm gì đâu. Kiên nhẫn, phải cô hiền nhã, mình dạy từ từ chứ mà nói mà đòi thành Phật ai mà chịu thành Phật nổi. Trước phải dạy cho thành A La Hán cái đã. Xong nói này A La Hán còn dở lắm. Bồ Tát nó hay. Giống đương nít bây giờ nó đòi gặp cô giáo, còn thích cô giáo, nó cho mày gặp cô giáo, không cần tao cho mày gặp cô giáo. Gặp cô giáo xong rồi năm sau nó lớn tuổi rồi cô giáo bây giờ già quá, con muốn cô nào trẻ hơn tí. Giúp mày kiếm cô giáo trẻ hơn tí. Mình đổi cái mục tiêu của nó từ từ cho nó thấy cái mục tiêu nó hay hơn. Quý vị phải muốn như vậy, từ từ sẽ tới đó. You have to want it. And you get there. That's all. It's a matter of time. Okay? Is it clear? Where is it says I'm serving myself? Có cái pháp nào nói cái gì là cái này tôi làm tất cả cái này để phục vụ cho tư lợi của tôi đâu. This is not what Mahayana is about. Cái đại thừa là giúp làm lợi cho quý vị. Mahayana is about benefiting you. Not the temple, not the master. Except for the Rolls Royce and the yacht. Cái pháp đại thừa nó không phải để phục vụ cho ông thầy, không phải phục vụ cho chùa. Pháp đại thừa để phục vụ cho quý vị. Trừ ra cái du thuyền với cái xe Rolls Royce thôi. Ngoài ra là Okay? Is it clear? And what about the Rolls Royce and the yacht? You don't translate the important parts. You and your brother are constantly editing my important remarks. Okay, let's stop here today. Thôi mình ngừng lại ở đây nha. It's gone far enough. Okay.
Thôi mình hồi hướng công đức, xong rồi giúp họ vãng sanh, xong kết thúc cái ngày pháp hội ngày hôm nay. We wrap it up and help the transfer merit to the rebirth, and then we wrap up our Dharma assembly today. You didn't say the second one. What second one? Why we come here? The second one is to help you what you want. It's not about blessings. Is applied towards getting what you want. What the people don't understand is, in order to get what you want, you must have the blessings to be able to afford what you want. That's what most people fail to understand. Hiểu như vậy nè, là cái lý do quý vị phải lo trồng phước trước cái đã. Tại khi quý vị có phước rồi mới có đủ phước mà đắc được cái theo ý của mình, theo như ý muốn. Không có phước không được thì theo ý mình đừng chịu. Mình chưa được ý thì mình phải lo trồng phước cái đã, chứ đừng có đòi. So if you don't get what you want yet, you should plant blessings. Keep on planting blessings until you have enough. It's that simple. Đúng không? Cứ trồng phước thôi, cứ có hồi cứ lo trồng đi. Cứ lo trồng hoài, chừng nào nó đủ bỗng nhiên mình muốn là nó được ngay lập tức, tự động, đúng không? Giống như giúp người ta vãng sanh, mình cứ trồng phước ở cho phước vãng, tạo phước vãng sanh, đủ phước ấy, bỗng nhiên người ta vãng sanh. Cái gì đó, nó giản dị như vậy. Thì mình đừng có đòi, tại sao mà tôi cứ trồng hoài mà, tại sao mà tôi chưa được gì hết, trồng tiếp đi chứ, tham. Tôi tham không, không có phước mà đòi hưởng.